chuyến du lịch khám phá hơi thở của bệnh nhân COVID-19. Mỗi chúng ta trong từng hoàn cảnh, mỗi giai đoạn và thời điểm khác nhau, ai cũng có cho mình một kỷ niệm sâu đậm. Với tôi cũng vậy, chuyến du lịch trải nghiệm 10 ngày cùng SARS-CoV-2 có lẽ là kỷ niệm khó quên, và tôi muốn ghi lại sự kiện này như một phần dấu ấn của cuộc đời mình. Thông qua bài nhật ký này, tôi muốn chia sẻ kinh nghiệm điều trị và lan tỏa tinh thần tích cực cho những ai đang nhiễm bệnh, để chúng ta cùng nhau vượt qua trận đại dịch này. Và chuyến du lịch đó khởi hành vào đêm 29 tháng 7. Tôi sốt, kèm theo ho, nhưng không nghĩ rằng mình đã dính Covid, bởi tôi không ra khỏi nhà thì nhiễm bệnh bằng cách nào? Ngày 30 tháng 7, ngày 1, vợ tôi mua test nhanh về thử, tôi dương tính, vợ âm tính. Tôi không tin mình đã nhiễm bệnh, vì cơ thể vẫn còn mệt nên khả năng test nhanh như vậy không chính xác. Buổi chiều, cơ thể khỏe hơn, tôi test lại lần 2, vẫn cho kết quả dương tính. Tôi chấp nhận và thông báo cho y tế phường ngay chiều hôm đó. Đêm, tôi lại sốt lần 2. Ngày 31 tháng 7, ngày 2, y tế phường xuống làm test nhanh cho tôi, vẫn dương tính, và lấy mẫu để làm PCR, đồng thời hướng dẫn tôi cách ly ở nhà chờ kết quả. Thời điểm này, tôi mất luôn khứu giác, không ngửi được mùi. Ngày 1 tháng 8, ngày 3, cuộc gọi từ y tế phường thông báo tôi chuẩn bị hành lý để đi cách ly, mặc dù kết quả PCR của tôi vẫn chưa có. 11 giờ, xe đón và đưa tôi đến nhà văn hóa thiếu nhi quận Tân Phú. Đây là trạm trung chuyển để tìm chỗ cho các F0 đi điều trị tại bệnh viện. Lúc này, tôi thấy tình trạng ho của mình nặng hơn. 17 giờ 10, một chiếc xe buýt chờ sẵn dưới sân và họ thông báo cho 15 người xuống di chuyển qua chỗ mới, trong đó có tôi. 30 phút sau, xe vẫn chưa lăn bánh. Xe thì nhỏ, người và hành lý thì nhiều, mỗi người một triệu chứng khác nhau, cùng không gian nóng và ngộp nên ai cũng mệt và khó chịu. Cơn ho của tôi cũng kéo dài hơn thường lệ, nên tôi bước xuống xe để hứng không khí để điều hòa nhịp thở. Một người đi lại bắt tôi quay lên ghế ngồi. Lúc này tôi hơi mất bình tĩnh. Tôi hỏi sao xe chưa chạy? Nhân viên trả lời đang chờ xe dẫn đường đến mới xuất phát. Tôi lại hỏi vậy tại sao mấy anh không chờ xe dẫn đường đến rồi gọi tụi tôi xuống? Anh cho ngồi trên xe hơn 30 phút rồi, vừa nóng vừa ngộp như vậy thì bệnh nhẹ cũng thành bệnh nặng thôi. Mấy anh phải biết điều phối công việc của mình chứ. Có vẻ họ biết một phần sai của họ nên họ không nói gì. Tôi lên xe và chờ thêm 20 phút nữa thì xe dẫn đường đến và khởi hành. Khi xe chưa lăn bánh thì họ thông báo chỗ điều trị là bệnh viện Thu Dung quận 12 gần cầu Tham Lương. Nhưng xe lại đưa chúng tôi đi về hướng thành phố Thủ Đức. Lúc này tôi đã nghĩ về những điều không tốt mà mọi người hay đăng tải trên mạng. 18 giờ 35, xe dừng lại tại một dãy chung cư ở quận 2. Vì là dân làm bất động sản tại thành phố Hồ Chí Minh nên tôi không khó để nhận ra đây là khu tái định cư 38,4 ha Bình Khánh của quận 2, nay là thành phố Thủ Đức. Mọi người xuống xe lần lượt đo SpO2, nồng độ oxy trong máu, rồi làm thủ tục lên nhận phòng. Riêng tôi vì cơ thể đang mệt, hành lý nặng và ho nhiều nên chỉ số không đạt. Tôi phải đo 3 lần mới đủ yêu cầu để lên nhận phòng. Phòng mới của tôi có diện tích khoảng 65 m², 2 phòng ngủ, 2 phòng vệ sinh, ở 7 người. Với cách bố trí này, tôi hiểu rằng bệnh viện đang muốn các bệnh nhân F0 sẽ tự miễn nhiễm cộng đồng với nhau. Nhưng đây có thể còn theo hai lưỡi, vì người có nồng độ virus yếu sẽ bị người có nồng độ virus cao lây nhiễm nặng hơn, lây chéo. Và nếu gặp môi trường phù hợp, virus này sẽ tạo ra các biến thể mới, mạnh hơn, nguy hiểm hơn. Tôi hiểu rằng không còn sự lựa chọn nào khác ngoài việc sống chung với lũ và ý thức tự bảo vệ mình. 20 giờ, bệnh viện hết giờ phát cơm nên tôi ra xin vội hộp cháo vào ăn, uống thuốc, vệ sinh cá nhân
để nghỉ ngơi sớm thì cơn ác mộng kéo đến. Vừa đặt lưng xuống thì tôi ho liên tục, thở gấp hơn, hơi thở ngắn lại. Tôi lo lắng ngồi dậy pha nước ấm uống liên tục, đi tới đi lui để ổn định lại tinh thần. Sau đó ngồi xuống nghe nhạc, mong thư giãn tinh thần để điều phối lại nhịp thở. Nhưng càng hít vào, nó lại càng ho mạnh hơn. 1 giờ sáng, tôi vẫn không thể ngủ được. Ngồi đọc tin nhắn của gia đình và mọi người động viên, làm lồng ngực của tôi lại đau hơn. Bạn biết không, khi bạn nói với ai đó hãy bình tĩnh, thư giãn, ăn uống đầy đủ, vì đây chỉ là bệnh cảm cúm thông thường, không có gì đáng lo đâu, thì bạn đã đúng với những người có cơ thể khỏe mạnh. Nhưng bạn tin tôi đi, khi bạn tận mắt chứng kiến người người mang máy thở nằm la liệt trong phòng cấp cứu, tiếng hụt còi liên tục của xe y tế dưới sân, âm thanh la hét của trẻ con phòng kế bên, sự gào thét khóc lóc trong điện thoại của những người phụ nữ đang hoảng loạn vì thấy bệnh mình nặng hơn, hay sự ám ảnh về những con số tử vong, bệnh nhân chuyển nặng mà Sở Y tế chưa công bố hết, thì tôi tin rằng dù bạn có ý chí mạnh mẽ đến mức nào, cũng có lúc bạn phải lung lay, và tôi cũng vậy. Tôi không phải là người dễ khuất phục, nhưng lần này tôi đã bị lung lay, bởi tôi không tin rằng bệnh là chuyển biến nhanh đến vậy. Chỉ mấy ngày trước, tôi còn vui đùa với bạn bè, gia đình, nhưng chỉ sau 3 ngày, tôi còn không nằm được. 3 giờ sáng, tôi ngồi gục mặt xuống gối và chìm vào giấc ngủ nửa thức nửa tỉnh. Ngày 2 tháng 8, ngày 4. Tôi dậy sớm hơn những người còn lại để được làm vệ sinh răng miệng trước. Việc này cũng quan trọng vì sẽ tránh được virus của người khác đi trước, dễ dàng tấn công khi cơ thể bạn đang còn yếu. Sau đó pha mì ăn, uống sữa. Tôi ăn tất cả cái gì sáng đó có thể ăn được, bởi tôi hiểu nếu không ăn để lấy sức đề kháng thì không thể nào chiến đấu với đợt con virus này. Cơn ho vẫn kéo dài, hơi thở ngắn và gấp, nhưng người tôi đỡ mệt hơn. Sau đó tôi quyết định cắt đứt liên lạc với mọi người, chỉ giữ liên lạc với vợ tôi và một người anh công tác tại bệnh viện Hoàng Mỹ. Bởi khi bạn khó thở mà để cảm xúc chi phối nữa thì sẽ làm tức ngực và khó thở hơn, rồi dần bệnh sẽ chuyển biến nặng hơn. Tôi cũng không online nữa để bỏ qua mọi thông tin tiêu cực trên mạng và tập trung kiểm soát hơi thở của mình. 10 giờ, tôi nấu một bình nước sông giúp thông mũi, họng để lưu thông hơi thở tốt hơn, nhưng không có kết quả. Cứ hít vào là ho, hít chậm, ngắn, hít nhẹ cũng ho, hít sâu lại càng ho nhiều. Sau đó tôi quyết định thở bằng cách hít nhả, hít vào và nhả ra liền. Cứ hít nhả 10 lần thì cũng bơm được oxy vào 2-3 lần. Trưa đó tôi tiếp tục ngủ ngồi và chiến đấu với cơn ho cho tới tận đêm khuya. 23 giờ 11 phút, khi mọi người trong phòng đều say giấc thì tôi lại bắt đầu cuộc chiến cầm vào giấc của mình. Nghĩ cũng lạ, cứ về đêm là nó ho càng nhiều và càng dữ dội. Tôi bắt đầu thấy lo lắng. Thông qua Facebook tôi nhắn tin cầu cứu bác sĩ Trương Hữu Khanh, cố vấn chuyên môn khoa nhiễm, thần kinh, Bệnh viện Nhi đồng 1, nhưng không có phản hồi. Có thể giờ đó bác sĩ cũng đang say giấc. Vậy là thêm một đêm nữa tôi ngồi trằn trọc trong vô vọng để chiến đấu cho lá phổi của mình. Bởi tôi hiểu rằng con virus kia đang tấn công mạnh vào phổi của mình, và nếu tôi mất ngủ thêm 1-2 hôm nữa, chắc chắn tôi sẽ kiệt sức. Ngày 3 tháng 8, ngày 5. Như thường lệ tôi dậy sớm vệ sinh cá nhân xong, tự ăn sáng với những gì mình có trước khi bệnh viện phát đồ ăn. Bởi chỉ có ăn và ăn lúc này mới giúp tôi có sức đề kháng chiến đấu tiếp. Ăn xong, tôi kiểm tra tin nhắn thì thấy bác sĩ Trương Hữu Khanh phản hồi. Bác gửi cho tôi tên một loại thuốc và 3 bài tập thở. Sau đó, tôi lao vào luyện tập, nhưng không thể vì hít nhẹ nó đã ho, hít sâu nó càng ho nhiều hơn. 7 giờ 40, y tá lên đo SpO2 và nhiệt độ cho mọi người. Tôi xin cô ấy cho tôi đi chụp phim phổi, vì 5 ngày trôi qua từ đêm sốt đầu tiên, tôi cảm thấy bệnh nặng hơn, nhưng họ từ chối và nói sẽ có bác sĩ gọi cho tôi. 9 giờ 45, bác sĩ điều trị gọi cho tôi. Việc đầu tiên của cô ấy
là động viên tôi ổn định tinh thần. Cô ấy nói hiện nay bệnh Covid không có thuốc đặc trị. Nếu bệnh phát ra triệu chứng gì thì điều trị cái đó. Các triệu chứng của anh là triệu chứng của tất cả bệnh nhân F0 đều trải qua. Nếu cơ thể của anh khỏe mạnh thì sau 7 đến 10 ngày sẽ tự hồi phục. Tuy nhiên, em biết anh ho liền mấy ngày rồi nên cơ thể anh đang rất mệt. Nhưng triệu chứng của anh đến thời điểm hiện tại vẫn chưa phải là bệnh nặng. Em đã điều trị cho rất nhiều trường hợp giống anh tại đây và giờ họ đã ổn định, xuất viện, nên anh cứ an tâm ăn uống, nghỉ ngơi, xúc miệng nhiều vào cho em, ngày 5 đến 6 lần. Việc anh yêu cầu đi chụp phim là không cần thiết, vì chụp phim sẽ rất có hại cho sức khỏe của anh. Nếu anh có triệu chứng khó thở, tức ngực thì gọi ngay vào số hotline, sẽ có người lên khám cho anh. Sau hơn 20 phút nói chuyện với bác sĩ điều trị, tôi ổn định được tinh thần và nhận ra rằng đáng lẽ mình nên gọi cho cô ấy sớm hơn. Bởi khi nói chuyện với người trực tiếp điều trị, bạn sẽ an tâm hơn rất nhiều, thay vì lên mạng tìm hiểu cách điều trị rồi làm nhiễu loạn thông tin. Sau chuỗi lại một loạt hoạt động trong 2 ngày qua tại khu điều trị, tôi nhận thấy ngoài việc điều trị triệu chứng thì điều trị về tinh thần cũng hết sức quan trọng. Đó là lý do vì sao mỗi sáng vào lúc 7 giờ, nhạc được bật lên để đánh thức mọi người dậy tập thể dục. Tại sao các người chị, hành động, lời nói của bác sĩ, y tá, dân quân đều hết sức gõ nhẹ và thông cảm. Bởi hơn ai hết, họ biết rằng nếu để tinh thần bệnh nhân hoảng loạn, suy sụp thì bệnh sẽ chuyển biến nặng hơn rất nhiều. 10 giờ, người anh làm tại bệnh viện Hoàn Mỹ gửi cho tôi một tấm hình với nội dung cải thiện oxy phổi bằng cách nằm ở tư thế nằm sấp và nói tôi hãy làm theo hướng dẫn. 12 giờ 30, sau khi ăn trưa xong, tôi tập nằm sấp theo hướng dẫn để đưa oxy vào phổi và thấy khả quan. Việc gì ban đầu làm cũng khiến bạn gặp khó khăn và tôi phải mất 15 phút ban đầu ổn định được tư thế nằm, điều hòa nhịp thở để bơm được oxy vào phổi. Khi oxy đủ thì cơn ho sẽ dịu xuống. Xem như trưa đó tôi có một giấc ngủ ngon sau 2 đêm thức trắng. Ngủ dậy, tôi tiếp tục các bài tập thở, bởi chỉ cần bơm được oxy vào phổi thì cơ thể sẽ dễ chịu hơn, nhưng thật sự là rất khó khăn. Cái tích cực cho đến thời điểm này là tôi tìm được cách nằm sấp để cải thiện oxy cho phổi khi cần. Đêm xuống, tôi tiếp tục ngồi để ổn định hơi thở của mình trước khi nằm sấp rồi chìm vào giấc ngủ chập chờn. Ngày 4 tháng 8, ngày 6 ngày trôi qua nhưng cơn ho vẫn không có dấu hiệu giảm, khiến đầu tôi nặng hơn. Như thường lệ ăn xong, uống thuốc là tôi lao vào tập thở. Hôm nay tôi biết cách chắc chiêu từng hơi thở nhỏ, hít vào để tạo thành một hơi lớn hơn, nhưng lúc nhả hơi ra từ từ thì không làm được. Dẫu biết là khó khăn, nhưng tôi không hề bỏ cuộc. Cứ có thời gian rảnh là tôi lại tập, lúc đứng, lúc ngồi, lúc nằm, bất kể thời gian rảnh và yên tĩnh là tôi tìm hơi thở của mình. 22 giờ, tôi bắt đầu thấy thân nhiệt nóng lên bất thường, cầm máy đo thân nhiệt, nhiệt độ lên đến 39,5 độ. Tôi vội ngồi dậy uống một viên giảm sốt paracetamol, pha nước ấm uống liên tục. Người thì nóng sốt, họng thì ho, tim đập nhanh, đầu nặng trĩu. Lúc này tôi cảm thấy lo lắng. Tôi đứng dậy cầm điện thoại đến, bấm số hotline y tế để chuẩn bị. Nếu tình trạng xấu hơn thì tôi sẽ gọi nhờ họ can thiệp. Mặt khác, để đầu óc luôn được tỉnh táo, tôi đứng dậy đi tới đi lui chứ không ngồi một chỗ. Nước ấm uống liên tục để vã mồ hôi. 45 phút trôi qua, tôi thấy nhiệt độ cơ thể bớt nóng. Lúc này là 38,4 độ, giảm được 1 độ. Tôi tạm an tâm và ngồi xuống cho nhiệt độ giảm xuống còn 37 độ 8, 38 độ. Tôi mới dám nằm xuống để ngủ. Ngày 5 tháng 8, ngày thứ Bảy, cứ sau một đêm ho không ngủ được hoặc bị sốt là sáng ra tôi ăn rất nhiều, bởi không ăn để lấy sức thì xem như mình bị khuất phục trước đòn con virus này. Trưa ngày 5 tháng 8, tôi bắt đầu lấy lại được khứu giác nhưng ngửi được ít, chưa trọn vẹn. 21 giờ 30, tôi lại sốt, thân nhiệt lúc này là 38,5 độ. Tôi tiếp tục ngồi dậy uống một viên paracetamol, đồng thời bơm nước ấm liên tục. Cứ mỗi đêm sốt, tôi thường uống gần 2 lít nước. Việc uống nước ấm sẽ giúp cơ thể vã mồ hôi và thân nhiệt sẽ giảm nhanh hơn. Cũng như đêm trước, tôi chờ thân nhiệt mình xuống dưới 38 độ, tôi mới dám nằm ngủ. Ngày 6 tháng 8, ngày thứ 8.
Sau 2 đêm sốt liên tục, sáng nay tôi cảm thấy cơ thể mình ổn hơn một chút. Tuy nhiên, cơn ho của tôi lại đi ngược dòng. Nếu như mấy ngày trước, ban ngày tôi ho ít, đêm nhiều, thì nay lại ngược lại hoàn toàn. Sáng dậy tôi ho rất nhiều, đặc biệt là lúc làm vệ sinh răng miệng xong, nhưng ban đêm thì tôi lại ít ho hơn. Phải chăng vì nằm sấp bơm được oxy vào phổi khiến cơn ho của tôi dễ chịu hơn chăng? 12 giờ 15, quân nhân lên phát cơm trưa và tôi vui mừng khi ngửi được toàn bộ thức ăn. Xem như đến ngày thứ 8 thì tôi hoàn toàn lấy lại được khứu giác và vị giác của mình. Chẳng ớt thấy cay là thấy vui rồi. Đây có lẽ là tín hiệu tích cực khi cơ thể tôi bắt đầu phản kháng lại virus thành công. Nhưng công cuộc bảo vệ lá phổi của tôi vẫn là một vấn đề lớn chưa giải quyết được, bởi cơn ho vẫn duy trì mà chưa có dấu hiệu giảm. 15 giờ 30 chiều, nắng bắt đầu vào ban công. Căn hộ tôi điều trị thuộc hướng Tây Nam nên nắng chiều. Tôi chắc chiêu từng mét nhỏ vào ban công có nắng để phơi. Bởi 8 ngày trôi qua, tôi chưa hấp thụ một giọt nắng nào. Việc phơi nắng cũng giúp cho phổi ấm hơn. Ngày 7 tháng 8, ngày thứ 9, 6 giờ, chuông đồng hồ báo thức. Hôm nay tôi thấy cơ thể mình khỏe hơn nên theo chân mấy anh trong phòng đã lên sân thượng của tòa nhà để tập thể dục. Tòa nhà tôi ở cao 25 tầng, tầng tôi điều trị là tầng 13. Và mỗi sáng tôi leo 12 tầng thang bộ để đến với nơi tuyệt vời nhất, nơi có nhiều nắng sáng, không khí sạch và phong cảnh tuyệt đẹp. Việc được phơi nắng và vận động giúp cơ thể dễ chịu hơn rất nhiều. Khi cơ thể thoải mái, giúp tôi ăn ngon miệng hơn, thấy khỏe khoắn hơn, mặc dù cơn ho vẫn còn đó. Thú thật là khi cơn ho vẫn còn, nhưng việc tập được tư thế nằm sấp để bơm oxy vào phổi, nó giống như pha cứu sinh cho tôi qua được cơn nguy kịch. Sau đó, tôi tiếp tục tập các động tác nằm nghiêng phải và trái, mọi thứ diễn ra tốt. Chỉ có tư thế nằm ngửa ho nhiều hơn, nên tôi không thực hiện được, bởi khi phổi chúng ta còn yếu, nếu nằm ngửa, phổi sẽ bị đè, làm cơn ho diễn ra mạnh hơn. Việc duy trì súc họng 5 lần một ngày, rửa mũi 2 lần một ngày, sáng tối, và duy trì tập thở dần dần khiến cơ thể tôi cảm thấy dễ chịu hơn. Ngày 8 tháng 8, ngày 10, như thường lệ, 6 giờ sáng tôi thức dậy và leo 12 tầng thang bộ tập thể dục. Việc được phơi nắng làm nóng phổi và có thể phản kháng virus thành công, nên hôm nay tôi thấy mình hít được sâu hơn. Cơn ho vẫn còn đó, nhưng có dấu hiệu thuyên giảm. Đây là dấu hiệu tôi rất mừng. 10 giờ 15, y tá gọi mọi người ra lấy mẫu dịch tễ để làm xét nghiệm PCR. Sau 7 ngày vào cách ly sẽ xét nghiệm một lần. Với tình trạng sức khỏe của tôi bị vùi dập liên tục mấy ngày qua và cơn ho vẫn còn, nên tôi nghĩ thầm chắc mình sẽ ở lại đây một thời gian nữa. 22 giờ, hàng đêm tôi đều uống một ly nước ấm hoặc một ly chanh mật ong gừng, ngồi tập hít thở 15 cho đến 20 phút với nằm xuống ngủ. Đêm này là một đêm đặc biệt, đêm mà tôi nằm ngửa thẳng chân nhưng không ho một tiếng nào. Tôi rất mừng vì biết rằng cơ thể đang dần hồi phục tích cực. Phải chăng 2 ngày rồi được phơi nắng, vận động, làm phổi được ấm lên nên có dấu hiệu tích cực chăng? Tôi không biết, nhưng đêm nay vui và ngủ đã. Ngày 9 tháng 8, sáng nay cũng như 2 sáng trước, tôi tiếp tục dậy sớm leo thang tập thể dục và phơi nắng. Nếu như 2 hôm trước tôi vừa đi vừa ho và nhanh mệt, thì hôm nay tôi lên một lượt 12 tầng và cảm giác vẫn muốn đi nữa. Lúc này tôi biết mình đã qua được cơn nguy hiểm, nhưng cũng không chủ quan và chờ kết quả PCR. Ngày 10 tháng 8, ngày 12, ăn sáng xong, tôi tiếp tục tập ngồi hít thở. Cơ thể khỏe mạnh nên dần tôi hít được sâu hơn. Tuy vậy vẫn bị sặc, vì cơ vòm họng vẫn đang rất nhẹ, chỉ cần hơi gió thoáng qua vào họng đã gây phản ứng ho. 9 giờ, hôm nay y tá đi khám trễ hơn mọi ngày. Đến phòng tôi, y tá thông báo hôm nay phòng có 2 người được xuất viện, trong đó có tôi. Ồ, tôi không tin vào tay mình, với cái thằng bệnh nặng nhất, bị vùi dập tạ tơi nhất. Cơn ho hàng đêm của tôi là nỗi ám ảnh cho giấc ngủ của mọi người trong phòng, là thằng được xuất viện đầu tiên. 17 giờ, chia tay mọi người trong phòng, tôi mang hành lý xuống xe trở về nhà. Chiều ấy, Sài Gòn đón tôi bằng cơn mưa nặng hạt. Suốt quãng đường từ quận 2 về Tân Phú, trên đường đâu đâu cũng chăn dây tứ phía, nhà nhà đóng cửa, trên đường chỉ rải rác vài người làm tôi nghẹn lòng. Sài Gòn bệnh đã lâu, còn biết bao giờ mới khỏe lại. Kết thúc chuyến du lịch trải nghiệm 10 ngày điều trị Covid-19,
Tôi đã trải qua hầu hết các triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi, nặng đầu, tiêu chảy, mất khứu giác và vị giác. Có thể tôi may mắn hơn nhiều người khác khi còn mạnh khỏe để trở về nhà. Vậy nên tôi muốn chia sẻ với bạn lời khuyên như sau. Không nên thực hiện chuyến du lịch này, biến chủng Delta hiện nay chuyển biến bệnh rất nhanh. Bạn thấy đó, 3 ngày trước tôi còn vui đùa, 3 ngày sau tôi đã không nằm được. Vậy nên nếu không có việc gì phải ra ngoài thì vui lòng ở yên trong nhà. Nếu biết mình nhiễm bệnh, hãy lạc quan và theo dõi sức khỏe của bản thân. Các triệu chứng như mệt mỏi, nặng đầu, tiêu chảy, đau họng, mất vị giác và khứu giác bạn đừng quan tâm nhiều vì tự khắc nó sẽ có lại. Nhưng đừng để sốt quá lâu, 4-5 ngày liên tục, hay ho quá nhiều như mình là 12 ngày liền, thì phải theo dõi và cập nhật tình trạng sức khỏe liên tục để báo với bác sĩ điều trị. Nếu thấy bệnh chuyển biến nặng, hãy bình tĩnh gọi ngay cho bác sĩ tại khu điều trị, bởi làm việc trực tiếp với người khám, điều trị cho mình, bạn sẽ an tâm hơn rất nhiều so với lên mạng tìm hiểu rồi phân tâm. Cắt đứt liên lạc với mọi người để tập trung điều trị, bởi mình không còn đường lui. Đến giai đoạn này, ranh giới từ việc mang khẩu trang chuyển sang mang máy thở rất mong manh. Nếu mình tiếp tục để cho tình cảm xúc chi phối thì sẽ làm tức ngực và khó thở hơn. Nếu bạn cảm thấy khó thở, thở gấp và ngắn, hãy tập nằm sấp để bơm oxy vào và điều tiết nhịp thở. Đây là phao cứu sinh của mình mấy ngày rồi. Hãy tập thở ngay từ bây giờ. Theo các chuyên gia, người nhiễm bệnh chủ yếu bị tấn công vào đường hô hấp. Việc rèn luyện các bài tập thở để thở đúng cách có tác dụng để được nhiều dưỡng khí vào tận đáy phổi và đỉnh phổi, mà bình thường khí không đến được. Bên cạnh đó là luyện các cơ hô hấp như cơ liên sườn, cơ hoành, chống lại hiện tượng xơ cứng các khớp ở lồng ngực, hỗ trợ giúp tống dịch ra khỏi phổi, từ đó hạn chế được việc chuyển biến bệnh nặng hơn. Xúc họng 5-6 lần một ngày, vệ sinh mũi 2 lần một ngày, bởi đây là hai vị trí virus cương bụng nhiều nhất. Xông mắt, mũi, miệng 2 lần một ngày. Sốt thì không xông, xông xong thì không được đi tắm liền. Thuốc uống theo toa của bác sĩ. Bổ sung chất dinh dưỡng bằng trái cây và thực phẩm mang theo để tăng thêm sức đề kháng. Bởi khẩu phần ăn của bệnh viện tuy rất ngon nhưng không đủ dưỡng chất để chúng ta tăng sức đề kháng cho cơ thể. Hành lý mang theo khi đi cách ly. Quần áo chỉ mang theo 3 bộ, ngày nào giặt ngày đó. Ấm đun nước siêu tốc, sử dụng rất nhiều. Cồn sát khuẩn 70 độ, dùng để khử khuẩn các vật dụng, giường nằm, tay chân hay trước và sau khi đi nhà vệ sinh. Nước muối súc miệng, rượu mũi, mang theo nhiều vì mỗi ngày súc 5-6 lần. Chanh, gừng, xả, dầu tràm hoặc dầu xanh dùng để xông hoặc mũi miệng. Mật ong gừng giúp sát khuẩn vòm họng, uống tốt nhất vào buổi sáng thức dậy. Sữa, bánh, trái cây, xúc xích, mì gói, nên mua mì ly ăn xong bỏ. Táo gối, phòng trường hợp đau rát họng không ăn nổi cơm. Xê sủi, giúp tăng cường sức đề kháng cơ thể. Máy đo thân nhiệt, máy đo SpO2 nếu có. Dây điện, trường hợp phòng chỉ có một ổ cắm. Covid-19 không phải là đại dịch đầu tiên nhân loại đối mặt, nhưng là căn bệnh hiện đại duy nhất khiến các nước trên thế giới lao đao. Trong đó Việt Nam cũng là nước chịu ảnh hưởng nặng nề của đợt dịch lần thứ tư này. Chứng kiến sự làm việc quá tải của bác sĩ, y tá, quân nhân hay các anh chị ở tuyến đầu cuộc chiến, tôi thầm cảm ơn họ vì bản thân họ đã hy sinh quá nhiều trong trận chiến chưa hồi kết này. Tôi mong cho thế giới bình an, đại dịch sớm đi qua để người dân sớm trở lại cuộc sống thường ngày. Ngày 14 tháng 8 năm 2021, Hoàng Kim, người trải nghiệm. Các bạn vừa theo dõi tâm sự của tác giả Hoàng Kim kể về chuyến du lịch khám phá hơi thở của mình trong cuộc chiến với căn bệnh đang hoành hành khắp thế giới. Cảm nhận của bạn như thế nào? Hãy bình luận phía dưới nhé! Và trong số các bạn, ai đã từng tham gia chuyến du lịch này? Voi MK hy vọng rằng sẽ không ai phải lên xe để thực hiện chuyến đi này. Nhưng nếu bạn đã từng đi và trở về, hãy cho mọi người biết cảm giác của bạn ra sao nhé! Chúc các bạn và gia đình luôn bình an, hạnh phúc vượt qua mùa dịch. Chào các bạn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo. Và hãy nhớ đăng ký kênh và nhấn nút chuông để nhận thông báo cho những video mới nhất nhé!